Hello, xin chào tất cả anh em đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và như anh em có thể thấy trên màn hình, đó là mình chỉ còn 16 tiếng nữa thôi là cái mùa KVK chinh phạt bản anh hùng ca của mình sẽ kết thúc. Và hôm nay mình sẽ làm một cái thử thách, đó là farm game 24 giờ bằng 6 đạo để xem chúng ta có thể thu thập được bao nhiêu game trong một ngày nhé. Và lưu ý rằng video này không áp dụng cho những người đàn ông đã có gia đình, những người phụ nữ đang mang thai và cho con bú, cũng như là những người già cao tuổi có tiền sử về bệnh tim mạch và bệnh huyết áp. Đây, đầu tiên là anh em có thể thấy thành quả của mình. Đây là đến 2 giờ UTC ngày 2 tháng 9 ở trong game. Chúng ta có thể thấy rằng ở đây có những cái mỏ game có cộng thêm số xanh là 30 cộng 6, 30 cộng 1, 40 cộng 2, 30 cộng 1. Đó, rất là nhiều con số xanh ở lên. Ở đây có cả 40 cộng 8 này. Thì trước hết chúng ta phải cùng tìm hiểu xem về cái cách mà chúng ta sẽ sử dụng vị tướng nào để farm game để tối ưu nhất, cũng như là chúng ta phải chuẩn bị bảng tài năng và trang bị ra sao. Để tối ưu nhất về farm game trong tựa game Rise of Kingdom thì hiện tại chúng ta có 3 sự lựa chọn sẽ giúp các bạn có thêm được game sau khi thu thập xong mỏ. Đó là thứ nhất là Constant. Constant là một vị tướng mà các bạn có thể lấy trong cái chế độ chơi chinh phạt được. Với kỹ năng chuyên môn của cô này là sẽ giúp các bạn có thêm 10% thưởng tài nguyên sau khi thu gom. Tức là ví dụ các bạn thu một cái mỏ 30 ấy, thì các bạn sẽ có được là thêm 3 game nữa. Vị tướng thứ hai chính là Matilda xứ Flanders. Cũng có một skill chuyên môn là món quà của Flanders là chỉ huy này sẽ nhận thêm 10% tài nguyên sau khi thu gom hoàn tất. Tức là các bạn thu mỏ 2 ấy, các bạn sẽ được thêm 2 game, thu mỏ 4 thì các bạn sẽ được thêm 4 game. Và cuối cùng là một vị tướng cam. Đó là Sơn Đê Ốc, nữ hoàng của Sila. Chúng ta cũng có một chiêu cuối, đó là tăng tải trọng của đơn vị bao vây thêm 30%. Cái này mình sẽ không đề cập đến mà chúng ta sẽ chú ý cái vế sau là cộng thêm 10% tài nguyên sau khi thu thập hoàn tất. Tức là các bạn cũng sẽ được thêm 10% game nữa. Có một vị tướng cam nữa, đó là Cleopatra. Thì cái chiêu cuối của Cleopatra này nó sẽ giúp các bạn là sẽ nhận được thêm một số tài nguyên thu thập được. Nhưng mà rất tiếc là cái skill này nếu mà cho các game thủ ấy rất là cùi, bởi vì các bạn sẽ nhận được một cái hộp mở ra tài nguyên thôi, chỉ mở ra là lúa, gỗ, đá, vàng gì đó. Nói chung là không phải game, không phải là thứ mà chúng ta hôm nay đang mong muốn. Thật sự ấy, thì về cái việc mà các bạn kết hợp những cặp tướng để farm game tối ưu ấy, mình thấy rằng không hề có sự khác biệt. Tức là các bạn có thể sử dụng bất cứ con tướng farm nào đi với nhau cũng được, bởi vì chỉ có 3 vị tướng là cộng cho các bạn thêm game thôi. Và những cái skill đó nó có cộng dồn lên nhau nữa, thành ra là cái kết quả thu game cuối cùng của các bạn ấy, dù các bạn sử dụng vị tướng nào cặp với ai đi nữa thì cái tổng số game các bạn nhận được khi mà các bạn đào hết một lượt ấy, nó cũng không có thay đổi. Điều mà mình muốn các bạn chú ý ở đây đó chính là vào bảng tài năng. Thì tất cả những tướng farm ở trong game sẽ có cái bảng tài năng đang thu gom này. Thì ở đây sẽ có 3 điểm mà ngon nhất cho các bạn đào game. Thứ nhất, mình phải kể đến cái điểm là càng nhiều càng tốt. Các bạn sẽ nhận được thêm 6% tài nguyên sau khi thu gom. Như vậy thì với cái điểm càng nhiều càng tốt này, kể cả các bạn có sử dụng những vị tướng mà không có cái skill nhận được thêm game, khi các bạn thu thập mỏ game xong ấy, thì các bạn cũng được thêm 6%. Ví dụ ở cái mỏ game 3 đi, các bạn đào được 30 cộng thêm 6% nữa sẽ là 1,8. Thì thay vì làm tròn lên 2 thì nhà phát hành sẽ tính cho các bạn là 30 cộng 1. Tương tự đối với mỏ game 4 đi, thì mỏ game 4 các bạn sẽ có 40 cộng với 6% của 40 nữa là 2,4. Nhưng mà nhà phát hành cũng sẽ làm tròn xuống là 2 thôi chứ không làm tròn lên 3. Cái điểm thu gom thứ hai mà các bạn chú ý đó là cái điểm trục cân, nó sẽ tăng tốc độ hành quân của quân bao vây lên 30%. Thì có một cái lưu ý nữa đó, để các bạn farm game cho nhanh ấy, thì các bạn nên sử dụng xe T1. Thứ nhất là xe T1 các bạn luyện nhanh hơn, và trong trường hợp các bạn bị móc mỏ ấy, thì các bạn cũng hồi cái lượng xe T1 này chỉ có 3 giây thôi, rất là nhanh. Thì khi các bạn sử dụng cái điểm trục cân này thì các vị tướng farm của các bạn sẽ khi mà đi farm ở xe T1 đấy sẽ di chuyển rất là nhanh và không thua gì các đơn vị kỵ nha, nếu mình không muốn nói là thậm chí là còn nhỉnh hơn đấy. Và cuối cùng là cái điểm vũ khí tuyệt vời này. Khi các bạn đạt cấp độ max là 5/5 thì các bạn sẽ có tăng tốc độ thu gom mọi loại tài nguyên lên 25%. Nó cũng giúp các bạn đào game nhanh hơn. Đối với những bạn mà chưa có nhiều kinh nghiệm để lên tướng ấy, thì mình nghĩ các bạn nên tập trung vào cái điểm càng nhiều càng tốt này trước này. Sau đó là các bạn lên điểm trục cân. Còn cái điểm tăng tốc độ thu gom này ấy, thì thực sự các bạn mà lên cái điểm này thì các bạn cũng đã mắc luôn cái càng nhiều càng tốt rồi. Nên mình nghĩ các bạn nên tập trung vào cái việc là tăng tài nguyên nhận được này, tăng tốc độ chạy. Rồi cái này khi nào các bạn đạt đủ cấp ấy, thì các bạn nâng cái tốc độ thu gom này lên. Về trang bị đào game ấy, thì có lẽ là ngon nhất là các bạn sử dụng cái set lính gác rừng, là một cái set tím farm trong game. Thì với việc mà các bạn có đủ 4 mảnh lính gác rừng ấy, các bạn sẽ nhận được thêm 5% tài nguyên thu thập nữa từ mỏ game. Thì ví dụ như mình sử dụng Constant để đào một cái mỏ game cấp 40 thì mình sẽ nhận được là 40 cộng 8 như nãy các bạn thấy ở trên màn hình ấy.
Thì về cái set lính gác rừng này ấy, các bạn sẽ có một cái thời điểm trong game các bạn sẽ nhận được một cái gói lính gác rừng nguyên. Tức là các bạn mua cái gói đó 219.000 hay 300.000, mình không nhớ rõ, hình như là 200.000, khoảng 219 đấy. Thì các bạn sẽ nhận được cái set lính gác rừng này rất là ngon, các bạn không phải ghép gì cả, sẽ nhận được một set nguyên luôn đấy. Còn trong quá trình chơi game ấy thì các bạn sẽ kiếm được những cái mảnh bản vẽ của những cái set này rất là dễ thôi. Các bạn mở trong cái rương trang bị ở trong game cũng có. Cái khó duy nhất ấy, đó chính là cái nguyên vật liệu tím để các bạn đúc cái set này. Thì đa số các bạn mà chơi game Rise of Kingdom ấy thì các bạn cũng ít có ai mà luyện cái mảnh xương. Các bạn thường luyện ba cái nguyên vật liệu kia hơn, còn mảnh xương thì đa số các bạn tích góp qua những cái sự kiện hàng ngày thôi. Thì ở đây mình cũng không có luyện với cái mảnh xương bao giờ, nhưng mình cũng đủ mảnh để mình góp lên cái set tím này. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể sử dụng những cái set trang bị mà nó là set trắng trong game. Ví dụ ở đây mình có thể sử dụng một số cái món trắng trong game, cũng tăng cái tốc độ thu gom này lên. Nó không quá nhiều nhưng mà nó cũng giúp các bạn thu gom nhanh hơn. Còn bạn nào mà có điều kiện hơn thì các bạn có thể đúc cái set lam này. Thì set lam này cũng chỉ có tăng tốc độ thu gom thôi, chứ thật sự là cũng không có tăng cái lượng game nhận được. Thì bạn nào siêng ấy, bạn nào có nhiều thời gian thì cái tốc độ thu gom nhanh này các bạn có thể vào liên tục. Còn ví dụ như mà các bạn mà không có nhiều thời gian vào game ấy, thì đôi khi thu gom nhanh quá các bạn không vào được thì nó cũng không thật sự mang lại tác dụng. Ngoài ra thì mình luôn khuyến khích các bạn là cố gắng đúc một set tím thay vì các bạn sở hữu nhiều set lam. Như vậy sẽ ok hơn. Các bạn cũng có thể thử một cách, đó là các bạn sẽ sử dụng những cái đồ tăng tốc độ thu gom này để cân bằng cái tốc độ thu gom đến mỗi vị tướng. Từ đó thì cái việc mà các bạn gửi 5 đạo quân đi ấy, thì khi mà họ thu gom xong là sẽ khoảng thời gian nó sẽ không chênh lệch nhau quá nhiều, để các bạn có thể quy định là khoảng 30 phút hay 40 phút thì các bạn vào game, các bạn đi đào game một lần. Tiếp đó là các bạn sẽ đi tìm vị trí mỏ game trong game. Thì thường mỏ game trong game sẽ xuất hiện quanh những cái công trình như là vòng tròn này, những cái bệ và những cái đền ở trong game thì thường sẽ xuất hiện mỏ game. Thì các bạn có thể đi qua những cái vị trí cái đền này. Để mà đơn giản nhất và đỡ bị KS nhất thì các bạn có thể lựa những cái đền mà xung quanh đó nó có ít người. Ví dụ ở đây đi, thay vì mình tìm xung quanh ở trong cái đại Ziggurat này thì mình sẽ kiếm ở những cái đền ở ngoài này. Đó, kiếm những cái đền ở ngoài để các bạn ít bị cạnh tranh hơn. Ví dụ như cái đền 6 này đi, thì xung quanh đây đa số thì không có người chơi nào cả, thì như vậy thì cái việc mà mỏ game bị KS ấy sẽ rất là ít. Đây này, những cái mỏ 3 gần như tìm là thấy. Đương nhiên là cái điều này nó cũng không đúng ở những cái kingdom mà nó quá đông, khi mà ở đâu các bạn cũng có người và rất là nhiều game thủ, nhưng mà các bạn có thể tham khảo. Có một cái lưu ý nữa ở trong game ấy là thường thì các mỏ game trong game ấy sẽ xuất hiện lại ở những cái vị trí cũ hoặc là quanh quanh đó. Thì các bạn có thể lưu trước những cái vị trí mà các bạn đã đào cái mỏ game đó, thì khi mà các bạn vào game các bạn sẽ tìm quanh cái khu vực mà các bạn đã lưu thì có thể sẽ có cái mỏ game. Còn một cái điểm nữa cũng là một cái yếu tố quyết định đến việc các bạn đào được game có nhiều hay không, đó là các bạn khi mà các bạn đi thu gom ấy, các bạn nên mang nhiều lính một chút. Ở đây có thể thấy là mình luôn luôn mang khoảng 10 đến 20 ngàn xe T1. Để làm gì? Để khi mà các bạn thu gom xong một mỏ ấy, các bạn sẽ ngay lập tức các bạn cho cái đơn vị đó đi sang một cái mỏ ở gần. Thì điều này sẽ tiết kiệm thời gian cho các bạn rất là nhiều, tránh trường hợp là các bạn đi thu gom một mỏ game xong, sau đó cái đơn vị quân của các bạn chạy về nhà ấy, thì các bạn lại phải cho quân đi lại một lần nữa. Thì điều này nó kết hợp với cái việc mà các bạn tìm những mỏ game ở quanh những cái đền mà vắng người chơi ấy, thì các bạn hoàn toàn có thể cho cái xe đó đi quanh quanh cái đền, hoặc là các bạn cho vào cái đền để khi nào mà xung quanh mỏ game hiện lại thì bạn kéo cái đạo quân đấy ra. Thì đấy là một cách tiết kiệm cho các bạn rất là nhiều thời gian để các bạn farm game. Chúng ta thì hay gọi là nhảy mỏ game đấy. Và thêm nữa thì có một yếu tố bên ngoài, đó là các bạn mà muốn farm game để tốt ấy, thì mình nghĩ là các bạn nên chuẩn bị cho mình một cái thể lực khá tốt. Thứ nhất là các bạn có thể là ngủ đủ này, uống cà phê này, bỏ hút Red Bull gì đó để cho cái tinh thần các bạn tỉnh táo, thì các bạn mắt các bạn sáng ấy, các bạn tìm mỏ game nó mới dễ. Đó, chứ còn hôm nào mà các bạn ngủ ít thì các bạn không tỉnh táo thì rất là khó đào game. Thì mình cũng nói thật sự là thường ngày ấy, mình cũng chỉ đào được khoảng 2.000 đến 2.500 game thôi. Nhưng mà vì cái cây VK của mình nó sắp kết thúc rồi, chỉ còn có khoảng mười mấy tiếng nữa thôi là kết thúc. Và cây VK này thì mình cũng đã lên 6 đạo để mục đích là để đi đào game cho biết. Thì hôm nay mình sẽ cho các bạn xem cái thành quả đào game 24 giờ của mình. Thì cái này là mình cũng gần như là mình cố hết sức để mình đào rồi. Thì đây là cái lượng game mà mình đã đào được trong vòng 24 giờ. Đây chúng ta sẽ xem. Ở đây mình đào được này 30, 36 này, 31 này, 42, 30, 30. Hai, cái này là mình
Cái này là mình gọi là làm việc tốt thôi. Mình thấy cái mẩu game dư thì mình thu thập luôn cho nó hồi. ba mươi sáu, 42, 31, 42, 46, 31. Đó, như vậy là toàn bộ số game mà mình đã đào được trong 24 giờ qua. Mình cũng đã gần như là cố gắng hết sức để đào được rồi. Thì bây giờ mình sẽ nhờ trợ lý của mình bấm máy tính thử để xem là đào được bao nhiêu game. Ok, như vậy là sau một hồi ngồi tính toán thì cuối cùng mình đã tính ra được số game mà mình đã đào được 24 giờ bằng 6 đạo ở trong cái map Anh Hùng Ca KVK này. Đó là tổng cộng mình đã đào được 131 mỏ game với tổng số game là 4.390 game. Đó, như vậy là tổng số game mình đã đào được trong một cái thử thách có thể nói là gần như là 24 giờ đào game liên tục. Ngoài ra thì mình cũng cho rằng là cái farm game của mình ấy, nó cũng không phải là tối ưu nhất. Cũng có nhiều khi là mình cứ đào game xong rồi khoảng một thời gian mình vào lại mình đào tiếp, chứ mình cũng không phải là mình canh nhảy mỏ liên tục suốt 24 giờ. Thì các bạn thể thấy đó là 6 đạo đào game liên tục được 4.390, mình cứ cho là 4.400 game đi một ngày ở map KVK chinh phạt. Ok, vậy là cái video về cái thử thách đào game 24 giờ của mình đến đây là hết rồi. Nếu anh em nào có cái số lượng game đào được một ngày nhiều hơn mình và thì các bạn có thể chia sẻ với bên dưới, đó là làm sao mà anh em có thể đào được nhiều game thế nhở. Mình nghe ở trên kênh của mình nhiều ông đào một ngày đến cả 5.000, 8.000 game cơ mà mình không biết làm thế nào đấy. Ok, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.